remercions sincèrement de la présence de tous nos invités distingués, tout en vous souhaitant une agréable fin de l'après-midi. Thư ký của Hội Bảo tồn lịch sử và văn hóa Việt Nam. Và thưa quý vị, có được ngày hôm nay là được sự đóng góp của tất cả quý đồng hương cũng như tất cả quý vị, mọi thành phần trong cộng đồng người Việt của chúng ta mới có được ngày hôm nay, có được cái tượng đài để chúng ta tưởng niệm và vinh danh cố Tổng thống Ngô Đình Diệm. Trong đó có sự giúp đỡ của ban giám đốc nghĩa trang này. Và sau đây tôi cũng xin mời ông Richard Renovot, nguyên tổng giám đốc của nghĩa trang này, có đôi lời. Et maintenant, nous aimerions accueillir M. Richard Prénovo, l'ex-directeur général du repos le Saint-François d'Assise. Alors, mesdames, messieurs, distingués invités, en ce 14 juillet 2018, au nom du repos Saint-François d'Assise, il me fait plaisir de vous accueillir en ces lieux pour la cérémonie soulignant l'inauguration d'un site commémoratif à la mémoire de M. Ngo Dinh Diem, président de la Première République du Vietnam. Pour cet événement d'envergure auquel nous assistons, j'ai l'honneur de souligner ici la présence de M. Thao Ba Ngoc, président de la communauté vietnamienne de Montréal. J'ai également l'honneur de souligner la présence parmi nous de M. Vu Van Thai, secrétaire général de l'Ordre bouddhique de Montréal. Nous avons également, comme invité d'honneur aujourd'hui, le père Jean-Pietro Le An Khang, aumônier dans les forces armées canadiennes. Le cimetière vietnamien de Montréal constitue une terre sacrée, accueillant depuis près de 4 décennies de nombreuses personnes défuntes de familles vietnamiennes du Grand Montréal et qui y reposent en paix. Le cimetière vietnamien de Montréal nous accueille dès son entrée par un portail monumental en granit sous la forme d'une arche typique des cimetières du Vietnam, rappelant à chaque visiteur qu'il pénètre en un lieu sacré. Au centre du cimetière vietnamien s'élève un majestueux monument de granit dédié à la mémoire des soldats de l'armée de la République du Vietnam tombés au champ de bataille, ainsi que des Boat People. Ces magnifiques œuvres architecturales chargées de symbolisme ont vu le jour grâce à la contribution et l'implication de très nombreux membres de la communauté vietnamienne de Montréal, auquel le repos Saint-François d'Assise a apporté son soutien et son appui. Au cours de ces années, nous avons tissé ensemble de nombreux liens d'amitié durables. Aujourd'hui, nous sommes assemblés ici pour inaugurer une toute nouvelle place commémorative au centre de laquelle s'élève un magnifique mémorial à la mémoire du président Ngo Dinh Diem. Le repos Saint-François d'Assise est fier d'avoir participé à la réalisation de cette œuvre. Mais nous devons souligner que ce projet d'envergure est devenu une réalité
grâce à la vision et la détermination de M. Tran Quoc Thuy et de M. No Ed Vo. Félicitations. En terminant, cet espace noble et propice au respect et au recueillement permettra à la communauté vietnamienne de Montréal de laisser un legs permanent à Montréal qui ajoutera une page à l'histoire qui nous unit tous. Merci. Merci, Monsieur Richard. Thưa quý vị biết cố Tổng thống Ngô Đình Diệm là người Công giáo, và người Công giáo thì thường thì có một cái tên thánh đứng đầu. Tên thánh đứng đầu của ông là Gioan Bautista Ngô Đình Diệm. Do nếu quý vị mùng 1 tháng 11 có đi lễ, quý vị thấy nhà thờ nó cầu cho linh hồn Gioan Bautista Ngô Đình Diệm. Do đó hôm nay không thể thiếu được bài diễn từ của một linh mục Công giáo. Bây giờ chúng tôi xin mời linh mục Pierre Lê An Khang phát biểu. Nous allons inviter Père Lê An Khang, aumônier de l'armée du Canada. Mesdames, Messieurs, bonjour. Monsieur le directeur général, Monsieur Richard, ainsi que Monsieur le conseiller dans le conseil d'administration, je suis très heureux d'avoir eu place de parler avec vous quelques mots ce matin. C'est vraiment pour moi un imprévu. Il me semble qu'il n'y a pas dans le programme de célébration, inauguration du monument de notre président bien-aimé Jean-Baptiste Ngô Đình Diệm. Kính thưa quý ông bà, kính thưa ông Chủ tịch Cộng đồng người Việt Quốc gia vùng Đông Tây An, kính thưa quý vị, các vị trưởng thượng, tất cả các quý vị đại diện cho các quân binh chủng của nền Việt Nam Cộng Hòa, kính thưa quý vị đồng hương. Theo tôi được biết là trong chương trình hôm nay không có một lời nói của cá nhân tôi. Đây là một sự rất là bất ngờ, thì tôi chỉ xin tóm tắt một vài điều. Kính thưa quý vị, là vì trong buổi lễ ngày hôm nay không phải là đại diện cho nền Cộng Hòa hay là đại diện cho cộng đồng người Việt Công giáo vùng Montréal hay vùng Mông hay Canada nói chung. Nhưng cá nhân con về đây để cùng với quý vị để mừng lễ khánh thành này, tại vì ông bố của con cũng là người làm việc với cố tổng thống Ngô Đình Diệm. Vì lý do ngày hôm nay con cố tình mặc bộ quốc phục này là chính con đã được nhìn thấy vị cố tổng thống Ngô Đình Diệm, ngài chuyên môn đón những các vị đại khách từ trên quốc gia tới bằng quân phục màu trắng, áo sơ mi trắng và thắt cà vạt đen. Tôi xin được đại diện cho quý vị, không có niềm vinh dự nào cho bằng ngày hôm nay chúng ta được ngồi đây hướng về nhớ lại một vị tổng thống yêu mến nhất của một nền đệ nhất Cộng Hòa, và là người sáng lập cho nền Cộng Hòa. Mà bao nhiêu chục năm nay chúng ta lại có ngồi đây để tưởng nhớ lại, đây đúng là một vị anh hùng vì dân tộc, vì quê hương và vì tổ quốc. Cho nên chúng ta phải hãnh diện để nói lên mỗi một người chúng ta là một lá cờ của nền Cộng Hòa. Chúng ta là một phần tử cho Việt Nam Cộng Hòa.
chúng ta là một những người chứng nhân để cho thế giới được biết là chúng ta không chấp nhận chế độ độc ác độc tài của cộng sản ra đi để giữ lại nền cộng hòa và nền tự do của nước Việt Nam của chúng ta. Cho nên kính thưa quý vị, không có niềm vinh dự nào để con được đại diện thay lời tất cả cho quý vị đồng hương. Quý vị trong nền cộng hòa cũng như hậu duệ, chúng ta là những người đang nối theo tiếng gọi của cố tổng thống. Tại vì ngài đã nói, nếu tôi chết, quý vị tiếp tục con đường chính nghĩa của tôi. Tôi xin được cảm ơn ông hội trưởng Hội Lịch sử Văn hóa Việt Nam hôm nay, cũng như ông hội phó và tất cả các quý vị đã cho con có một giây phút để lên đây gửi đến quý vị cái cảm tưởng của con về ngày hôm nay. Con xin trích lời. Permettez-moi de vous présenter quelques mots en vietnamien, en résumant brièvement. Vous savez pourquoi je suis venu ici avec le coutume blanc? Parce que mon père, il travaille avec ex-président bien-aimé de notre pays, Jean-Baptiste Ngô Đình Diệm. Et même que ma famille, nous avons demeuré dans son palais royal de Zingorla avant 1963. Voilà, vous voyez, donc dans mon mémoire, quand j'étais petit, j'ai eu déjà eu l'occasion d'accompagner mon père pour rencontrer notre ex-président bien-aimé. C'est pourquoi aujourd'hui j'ai voulu porter ce vêtement coutume blanc, parce que quand notre président il accueille tous les présidents internationaux ou bien représentants de chaque pays, il porte ce vêtement avec une chemise blanche et la cravate noire. Mais aujourd'hui, en étant de mon statut comme un prêtre catholique et dans le diocèse de Montréal, j'ai changé de mettre tout vêtement blanc